được bảo vệ. Mới khởi đầu đã là địa ngục. Năm 259 trước công nguyên, hắn sinh ra tại Hàm Đan, kinh đô nước, cha hắn là Doanh Dị Nhân, người thừa thãi của Hoàng thất Tần, bị đưa sang nước Triệu làm con tin, mẹ hắn vốn là một kỹ nữ. Chỉ một năm trước đó, ông cố hắn là Tần Chiêu Tương Vương, bổ nhiệm thủ tướng Nam Dương Đằng làm nội sử. Hai nước kết thù sâu như biển máu 2 năm sau. Tướng Tần là Vương Hột vây đánh Hàm Đan. Nước Triệu nổi sát tâm với Doanh Dị Nhân. Nhưng Doanh Dị Nhân vận may rất tốt, gặp được nhà đầu tư thiên thần Lã Bất Vi. Nhờ Lã Bất Vi, hắn trốn về nước Tần, rồi trở thành vương thái tử. Nhưng trong lúc hoảng loạn, họ không kịp mang theo vợ con. Doanh Chính và mẹ là Triệu Cơ bị bỏ rơi ở nước thù địch, trở thành bia trút giận của người Triệu. Cha Doanh Chính mỗi ngày chỉ nghĩ một vấn đề: làm sao để sống sót. Người bạn duy nhất là Yên Thái tử Đan, cũng bị chính cha mình đưa sang nước Triệu làm con tin. Hai thiếu niên bị số phận trêu đùa, ở đất khách quê người Triệu bao bắt nạt, lén lút nương tựa, nhớ quê và mong chờ tương lai. Đến năm 251 trước công nguyên, Tần Chiêu Tương Vương qua đời ở tuổi 74, con trai ông là Doanh Trụ lên ngôi, chính là Tần Hiếu Văn Vương sau này. Doanh Dị Nhân được lập làm thái tử, nước Triệu cân nhắc tình hình chính trị. Sau khi đong đếm lợi hại, cuối cùng quyết định thả hai mẹ con tội nghiệp này về nước Tần. Nhưng nào ngờ đâu, Tần Hiếu Văn Vương đăng quang 3 ngày thì qua đời. Ngôi vương truyền cho Doanh Dị Nhân chính là Tần Trang Hương Vương sau này. Nhà đầu tư thiên thần Lã Bất Vi của ông được phong làm thừa tướng, còn được phong văn tín hầu. Nhưng chớ trêu thay, chỉ 3 năm sau, Tần Trang Hương Vương cũng qua đời vì bệnh. Ông nội tại vị 3 ngày thì qua đời, cha tại vị 3 năm cũng qua đời. Doanh Chính 13 tuổi trở thành Tần Vương. Chẳng biết là buồn hay vui, nhưng vị vua thiếu niên mới 13 tuổi này, trong tay không hề có thực quyền, đại quyền triều đình bị Lã Bất Vi nắm giữ. Thậm chí mẹ hắn là Triệu Cơ cũng nối lại tình xưa với Lã Bất Vi. Khi Doanh Chính dần lớn lên, Lã Bất Vi sợ chuyện này bị Tần Vương phát hiện, nhưng không dám đắc tội Thái hậu, đành nghĩ ra một chiêu tồi tệ. Ông ta tìm một chàng trai trẻ tên Lược Hải. Hắn ta có ngoại hình rất đẹp. Lã Bất Vi giả dạng tên này thành thái giám, nhưng cho Thái hậu làm nam sủng. Hắn nhanh chóng nhận được sự sủng ái của Triệu Cơ, còn được phong làm trưởng tín hầu, thậm chí còn lén lút sinh 2 con với Thái hậu. Đã Lược Hải sau khi được Triệu Cơ sủng ái, đã hiện thực hóa triệt để cụm từ tiểu nhân đắc chí, đã tung hoành ngang dọc, vô cùng kiêu ngạo. Nhưng chẳng mấy chốc hắn tự chơi ngu lấy họa. Có một lần uống say, hắn mượn hơi rượu quát mắng một đại thần không chịu hùa theo mình rằng: ta là trai dượng Tần Vương, ngươi dám trọc ta à? Đại thần đó không thèm nhượng bộ, hắn quay lưng mắt thẳng với Doanh Chính. Lược Hải biết lần này không dễ dọn dẹp, dứt khoát làm liều, trực tiếp phản nghịch, định phế truất Doanh Chính, đưa con mình và Thái hậu lên làm vua. Nhưng không ngờ có kẻ làm phản trước hắn. Năm 239 trước công nguyên, em trai cùng cha khác mẹ là Thành Kiều đã làm phản trên đường đánh nước Triệu, nhưng vì thế lực có hạn, nhanh chóng bị dẹp yên. Năm sau, Doanh Chính cử hành lễ đội mũ tại cung Ung. Lược Hải nhân cơ hội phát động chính biến, Doanh Chính ra tay dẹp yên cuộc nổi loạn. Lược Hải bị xử tử Ngũ Mã phanh thây. Thái hậu Triệu Cơ bị giam lỏng ở Ung Thành. 2 đứa con riêng cũng bị giết. Vì Lược Hải do Lã Bất Vi tiến cử, lại giả làm thái giám gây ra chính biến. Doanh Chính nhân cơ hội phế truất Lã Bất Vi, tức chức thừa tướng của vị trọng phụ này, lưu đày đến đất Thục. Chẳng bao lâu, Lã Bất Vi uống độc dược nơi xứ người, kết thúc sinh mạng của mình. Nhìn lại nửa đời trước của Doanh Chính, nhỏ tuổi bị cha ruột bỏ rơi, lên ngôi bị em trai phản bội, thân chính lại bị mẹ ruột phản bội. Thậm chí đại thần cố mệnh của Tiên Vương cũng quyền lực ngút trời, trái tim Quân Vương trở nên kiên cường trong đau thương. Sau khi thân chính mang đại nguyện thống nhất của các đời vua Tần, Doanh Chính bắt đầu trận chiến bá chủ. Năm 231 trước công nguyên, Thiết Kỵ Đại Tần chỉ mũi nhọn vào nước Hàn. Nước Hàn khá yếu trong 6 nước, nhưng kẹt ngay yết hầu đường đông của Tần. Tần quốc dụ hàng nước Hàn. Nam Dương thủ tướng Đằng được bổ nhiệm nội sử, lấy Nam Dương làm căn cứ đánh nước Hàn. Năm sau, nội sử Đằng dẫn quân đánh nước Hàn, nhanh chóng hạ kinh đô Tân Trịnh, chiếm toàn bộ lãnh thổ nước Hàn, bắt sống Hàn Vương An. 5 năm sau khi nước Hàn diệt vong, nước Hàn lại phát động phản loạn, nhưng cũng chỉ giãy dụa chút ít. Quân Tần không tốn mấy sức đã dẹp yên phản loạn, tiện thể giết chết Hàn Vương An. Nước Hàn từ đó tiêu vong hoàn toàn, trận diệt Hàn thắng lợi không chút hồi hộp. Vì thế quân Tần tăng mạnh, Doanh Chính chuyển tầm mắt sang nước Triệu. Nước Triệu tuy sau trận Trường Bình, thanh máu chỉ còn một nửa, nhưng lạc đà gầy vẫn lớn hơn ngựa. Họ trước có Liêm Pha, sau có Lý Mục. 2 người này cùng Bạch Khởi và Vương Tiễn của nước Tần xưng là tứ đại danh tướng thời chiến quốc, đều là những kẻ cứng đầu thứ thiệt. Đặc biệt là chủ tướng nước Triệu trận này Lý Mục, đây là một kẻ mạnh phu từng chém 10 vạn hung nô như thái rau. Lần trước tướng Tần Hoàng nghĩ đánh Triệu, bị Lý Mục đánh cho tối tăm mặt mày, thảm bại trốn chạy. Doanh Chính biết đánh cứng, dù thắng cũng không có lợi, bèn chơi một chiêu hiểm. Hắn phái người dùng số tiền lớn hối lộ thừa tướng nước Triệu là Quách Khai. Phẩm hạnh gã này đê tiện đến mức bút mực nào tả hết, trong mắt hắn chỉ có tư lợi.
hoàn toàn không có chút lòng trung thành nào với đất nước, đối mặt với tiền hối lộ từ nước Tần. Tự nhiên là đến bao nhiêu nhận bấy nhiêu, hắn tung tin đồn bên tai Triệu Vương. Nói Lý Mục nắm trọng binh trong tay có ý định mưu phản, còn làm giả mật thư giữa Lý Mục và quân Tần. Đáng tiếc Triệu Vương Thiên lại là một tên hôn quân cực phẩm, chẳng thèm tra xét, phái hai tên bất tài Triệu Thông và Nhan Tụ thay thế binh quyền Lý Mục và Tư Mã Thượng. Lý Mục biết lâm trận đổi tướng thì nước chịu vong, nên kiên quyết chống lệnh, từ chối giao binh. Nhưng Triệu Vương tự tìm đường chết, ông trời cũng không cản nổi, hắn đã sớm trừ đường lui, lén phái một đội quân đến dụ bắt rồi xử tử Lý Mục. Tư Mã Thượng cũng bị cách chức. Lý Mục vừa chết, nước Triệu mất đi tầng kết giới bảo vệ. Năm 228 trước công nguyên, Doanh Chính thấy thời cơ đã chín mùi, phái Vương Tiện phát động tổng tấn công. Quân Tần với khí thế trẻ tre công phá Hàm Đan, bắt sống Triệu Vương Thiên. Lúc này nước Yên bất ngờ xuất hiện, thấy nước Hàn và nước Triệu lần lượt bị diệt. Trong lúc cấp bách bèn nghĩ ra một chiêu tồi. Yên Thái Tử Đan, bạn thuở nhỏ của Doanh Chính, biết không thể địch lại nước Tần, lại đem số mệnh của cả một quốc gia đặt vào tay một thích khách. Thế là có màn Kinh Kha thích Tần Vương. Năm 227 trước công nguyên, Kinh Kha mang theo bản đồ nước Yên và thủ cấp của tướng phản nước Tần Phan Ô Kỳ, với danh nghĩa sứ thần nước Yên đến yết kiến Doanh Chính, dự định nhân cơ hội hành thích. Tìm cơ hội hành thích, hắn đã giấu sẵn một con dao găm bôi độc bên trong cuộn bản đồ. Mọi chuyện ban đầu thuận lợi. Kinh Kha mở bản đồ cho Doanh Chính xem. Khi dao găm lộ ra, hắn đột nhiên dùng tay trái tóm lấy tay áo Doanh Chính, vung dao găm đâm thẳng về phía Tần Vương. Doanh Chính giật mình, giật đứt tay áo, hốt hoảng né tránh. Kinh Kha đuổi sát theo không bỏ. Quân thần trong triều hoảng loạn nhất thời không biết làm sao. Vì theo luật nước Tần, đại thần không được mang binh khí. Hầu vệ ngoài điện không có lệnh của Tần Vương thì không được bước lên điện. Người duy nhất có vũ khí là Doanh Chính, nhưng hắn bận chạy trốn bảo toàn tính mạng, không nhớ ra việc rút kiếm. Thời khắc mấu chốt, Thái y Hạ Vô Cương ném túi thuốc trúng Kinh Kha. Doanh Chính thở phào một hơi. Dưới sự nhắc nhở của đại thần, hắn rút thanh kiếm dắt bên người chém bị thương Kinh Kha. Kinh Kha ném dao găm về phía Tần Vương, nhưng không trúng. Cuối cùng vụ thích sát của Kinh Kha thất bại, hắn ta bỏ mạng tại chỗ. Cơn giận của Doanh Chính thiêu rụi thành kế. Hắn phái đại tướng Vương Tiễn và Tân Thắng dẫn quân tiến về phía bắc dọc đường như trẻ tre. Năm sau công chiếm kinh đô Kế Thành. Yên Vương Hỷ hốt hoảng trốn sang Liêu Đông, tướng Tần Lý Tính đuổi sát theo. Yên Vương Hỷ để bảo toàn tính mạng đã trực tiếp chém đầu con trai mình là Yên Thái Tử đang dâng lên cho Doanh Chính, người bạn chí cốt cùng Doanh Chính thuở nhỏ. Không ngờ lại gặp lại theo cách này. Việc Yên Vương đại nghĩa diệt thân, rõ ràng là bán nước cầu vinh, chỉ đổi lại cho mình chút thời gian thoi thóp kéo dài hơi tàn. 4 năm sau, con trai của Vương Tiễn là Vương Bôn dẫn quân tiến đánh Liêu Đông, bắt sống Yên Vương Hỷ. Nước Yên chính thức diệt vong. Nước Yên diệt vong dễ dàng, nhưng lại để lại những màn kinh điển như tiễn biệt ở sông Dịch, Kinh Kha thích Tần Vương. Bản đồ vừa mở dao găm lộ ra, những màn kinh điển được lưu truyền đến tận ngày nay, giúp chúng ta có thêm nhiều góc nhìn để thưởng thức đoạn lịch sử đó. Năm 225 trước công nguyên, Doanh Chính phái Vương Bôn diệt nước Ngụy. Nước Ngụy lực lượng quân sự bình thường, nhưng kinh đô Đại Lương rất khó công thủ. Quân Tần mấy lần cường công đều chịu thiệt. Vương Bôn liên tục phân tích suy diễn, quan sát địa thế, cuối cùng nghĩ ra một chiêu trò quái dị, phá đê sông Hoàng Hà dìm thành Đại Lương. Hồng thủy tràn qua đồng bằng, nhấn chìm thành Đại Lương trong biển nước. Năm 3 tháng khiến tường thành hỏng. Ngụy Vương giả thấy đại thế đã mất, đành đầu hàng nước Tần. Cùng năm đó, Doanh Chính phái Lý Tính và Mông Điềm dẫn 20 vạn đại quân đánh nước Sở ở phía nam. Ban đầu vẫn khá thuận lợi, quân Tần nhanh chóng chiếm được Bình Dư và Tẩm Khâu của nước Sở, nhưng vì sai lầm của Lý Tính, cùng việc Sương Bình quân phản Tần theo Sở, quân Tần trong các hành động tiếp theo đã bị quân Sở đánh cho đại bại. Năm sau, Doanh Chính trọng dụng lão tướng Vương Tiễn. Lần này nước Tần trực tiếp dốc hết vốn liếng. 60 vạn đại quân ào ạt kéo đến, đại phá quân Sở tại huyện Kỳ. Chủ tướng chủ lực Hạng Yến ngay tại chỗ rút kiếm tự sát. Cuối cùng vào năm 223 trước công nguyên, quân Tần công chiếm kinh đô Thọ Xuân. Sở Vương Phù Sô bị bắt làm tù binh. Đại quốc phương Nam từng có thể sánh ngang với nước Tần này cứ thế diệt vong. 2 năm sau, nước Tề phế vật kia không chút hồi hộp bị quân Tần hốt gọn, chẳng có sự chống cự nào da hồn. Tề Vương Kiến ra thành đầu hàng. Từ đó, Doanh Chính đã dùng trọn vẹn 10 năm để thành công kích hoạt búp, thành tựu khiến cậu bé chịu nhục nhã ở Hàm Đan. Giờ đã đứng trên đỉnh cao Trung Hoa. Năm 221 trước công nguyên, Doanh Chính 39 tuổi cử hành đại lễ đăng quang hoành tráng ở Hàm Rương. Tự xưng là Thủy Hoàng đế. Thủy có nghĩa là mở đầu, Hoàng là vượt trên các vua. Hắn muốn làm hoàng đế đầu tiên trong lịch sử, còn hy vọng đế chế do mình khai mở có thể truyền đời vạn thế. Điều đó, thống nhất 6 nước chỉ là bước đầu trong đại nghiệp của hắn, quan trọng là xây dựng trật tự đế chế. Hắn dưới sự phò tá của Lý Tư và những người khác bãi bỏ chế độ phân phong cũ, đẩy mạnh chế độ quận huyện, chia Đại Tần đế quốc thành 36 quận. Mỗi quận đặt quận thủ, ngục thừa, trực tiếp chịu trách nhiệm trước hoàng đế. Từ đó, đất đai Trung Hoa không còn cảnh hỗn loạn do chư hầu cắt cứ. Thế nhưng,
một đế chế thống nhất. Không chỉ cần lãnh thổ và chế độ thống nhất, mà còn cần văn hóa và tiêu chuẩn. Trước khi thống nhất, 6 nước có tiền tệ, đo lường và chữ viết riêng. Thậm chí lễ nghi, luân lý và chuẩn mực đạo đức cũng không hoàn toàn giống nhau, làm cản trở nghiêm trọng tiến trình nhất thể hóa của đế quốc. Doanh Chính ban hành loạt chính sách tiêu chuẩn hóa đủ sức thay đổi hướng đi của nền văn minh Trung Hoa. Trước tiên là bãi bỏ tiền tệ 6 nước, thống nhất dùng tần bán lượng, thiết lập đo lường thống nhất. Tiếp đó thúc đẩy văn tự trung, xe cùng trục, hành cùng luân. Bãi bỏ văn tự dườm già của 6 nước, lấy tiểu triện làm chữ quan phương. Thống nhất khổ xe toàn quốc. Quy chuẩn đường sắt cũng được chuẩn hóa, thống nhất chuẩn mực hành vi và giá trị quan. Là cải cách này, bước đi then chốt đưa văn minh Hoa Hạ từ thống nhất lãnh thổ sang văn hóa, hoàn thành thống nhất văn hóa. Doanh Chính hóa thân thành cuồng nhân hạ tầng, xây dựng hệ thống trị đạo lấy Hàm Dương làm trung tâm, dọc ngang đan xen kết nối cả nước, tăng cường năng lực điều động quân sự như những giải lụa, đánh kích mọi gốc ngách đế quốc. Sau đó, ông lại nhắm mục tiêu vào một căn bệnh trầm kha của đại địa Hoa Hạ. Hung nô phương Bắc là mối họa lớn của văn minh nông nghiệp. Hỏi ra là chặng đường cướp bóc. Ngay từ thời chiến quốc, các nước phương Bắc như Yên, Triệu đã xây dựng vạn lý trường thành để chống lại sự xâm lấn của hung nô, nhưng tường thành phân bố tản mát, hiệu quả phòng thủ hạn chế. Doanh Chính quyết định giải quyết vấn đề biên cương. Ông phái đại tướng Mông Điềm dẫn 30 vạn đại quân thu phục vùng Hà Sáo, đuổi hung nô lên mặt Bắc trên nền móng trường thành cũ, tiến hành đại tu sửa, gia cố và kết nối, đối các công trình phòng thủ tản mát ấy thành một khối, hình thành vạn lý trường thành vắt ngang đông tây. Cho đến tận hơn 2.000 năm sau, vạn lý trường thành là công trình phòng thủ có quy mô lớn nhất trên trái đất, cũng là một trong những kiến trúc mang tính biểu tượng của Hoa Hạ. Xây dựng đế quốc diễn ra rầm rộ. Doanh Chính bắt đầu tuần du toàn quốc. Ông đi khắp phương Đông Tây Nam Bắc, dựng bia tuyên dương đức hạnh để muôn dân cảm nhận sự che chở của Đại Tần. Doanh Chính đã thống nhất lãnh thổ và chế độ, nhưng thống nhất lòng người lại rất gian nan. Năm 213 trước công nguyên, dưới sự thúc đẩy của thừa tướng Lý Tư, sự kiện đốt sách bùng nổ. Hậu thế cho rằng đốt sách là vơ đủ cả nắm. Thực ra, Doanh Chính không thiêu rụi sách thiên hạ, mà là thiêu rụi có chọn lọc, chỉ loại kinh điển gây bất lợi tư tưởng. Còn sách thực dụng như y dược, nông nghiệp, bói toán đều được giữ lại trọn vẹn. Sự kiện chôn nho sinh sau đó lại càng trở thành việc gây tranh cãi nhất về Doanh Chính. Về ra, Doanh Chính mê mẩn tìm tiên hỏi thuốc, cầu trường sinh, Từ Phúc dẫn 3.000 người ra biển cầu tiên. Vương sĩ giang hồ nhân cơ hội vơ vét tiền tài, hứa luyện thuốc trường sinh cho Doanh Chính. Kết quả là thất bại trong gang tấc, lũ phương sĩ cuốn tiền bỏ trốn, lại còn bàn tán chiều chính. Doanh Chính nổi giận trong sống đám lừa đảo này. Lúc đó có vài nho sinh cũng tham gia bàn tán, nên quả thực có nho sinh bị liên lụy và sát hại. Chuyện này gây tranh cãi rất lớn. Sự thật rốt cuộc ra sao, hiện vẫn chưa có kết luận. Năm 210 trước công nguyên, trên đường tuần du phía đông lần thứ 5, Doanh Chính lâm bệnh nặng tại Sa Khâu. Tâm phúc Triệu Cao từng nghe lời giăm dắp, và con trai Hồ Hợi cuốn quýt bên gối, lập tức hóa lan sói tranh quyền đoạt thế. Doanh Chính chút hơi thở cuối cùng trong cô độc. Triệu Cao và Hồ Hợi mưu đồ sửa di chiếu. Thi thể Doanh Chính vẫn nằm ở bưu cục xa xôi. Sự tôn nghiêm mồ yên mã đẹp cũng bị tước đoạt. Nhìn lại cuộc đời Tần Thủy Hoàng, thuở nhỏ bị phụ thân bỏ rơi, lên ngôi bị đệ đệ và mẫu thân phản bội, lúc chết bị Tâm Phúc và con ruột phản bội. Dưới phần hào quang đế vương, là kẻ cô gia quả nhân chưa từng được yêu thương. Nửa đời trước bận rộn nghiệp lớn thống nhất, nửa đời sau mệt mỏi xây dựng đế quốc. Nói hay ho là quét sạch 6 cõi, Hoa Hạ nhất thống. Chiến tranh liên miên, hao tài tốn của. Hơn 2.000 năm trôi qua, người đời vẫn tranh cãi không ngừng. Vĩ đại quả thực vĩ đại, tàn bạo cũng là thật sự tàn bạo. Tần Thủy Hoàng là vị vua muôn đời hay bạo chúa? Tôi không có đáp án, chỉ biết rằng khi 3 trong số 4 nền văn minh cổ đại bị lịch sử xóa sổ, chúng ta đã dùng cùng một thứ văn tự, kế thừa văn minh Hoa Hạ suốt 5.000 năm, và sẽ tiếp tục trường tồn mãi mãi.